Bạn có biết rằng có những ngôi sao phát ra âm thanh, dù không gian vốn là nơi không có không khí để truyền âm? Những ngôi sao này tạo ra sóng áp suất trong bầu khí quyển của chúng, tương tự như nhạc cụ khổng lồ. Các nhà khoa học đã dịch sóng này thành âm thanh mà chúng ta có thể nghe được, giống như bản nhạc từ chính vũ trụ. Vậy âm thanh của các ngôi sao nói lên điều gì? Phải chăng đó là cách vũ trụ kể lại câu chuyện của mình? Chúng ta chỉ mới bắt đầu lắng nghe. Thanh từ sao, khi vũ trụ trở thành một bản giao hưởng,